Hello, chào buổi sáng tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của Hana Giang Anh. Và hôm nay Hana quay một video update về chế độ ăn mới của mình. Đấy là mình ăn theo kiểu plant-based, có nghĩa là ăn thực vật hay còn gọi là ăn chay. Thì theo mình nghiên cứu thì plant-based nó có 4 kiểu. Thứ nhất là vegetarian, có nghĩa là ăn thuần chay. Thứ hai là pescetarian, có nghĩa là ăn chay nhưng mà vẫn ăn cá, hải sản. Thứ ba là lacto-ovo-vegetarian, có nghĩa là ăn chay nhưng vẫn ăn những chế phẩm từ sữa như kiểu là phô mai, bơ, sữa bò. Và cuối cùng là flexi-vegetarian, có nghĩa là ăn chay một số ngày trong tháng mà thôi. Tại sao Hana lại chuyển sang chế độ plant-based? Trước đấy thì mọi người cũng biết là Hana đã ăn keto được 1 tháng rồi. Và trong vòng 1 tháng đấy kết hợp với bài tập cơ bụng 11 Hana để ở đây thì Hana đã giảm được 4cm phần eo. Eo mình bây giờ chỉ còn có 60cm thôi, rất là nhỏ. Nhưng mà cái khuyết điểm của keto mình cảm thấy luôn luôn rất là mệt, ít năng lượng, không bao giờ tập được hết sức của mình cả. Đấy là trạng thái không khỏe mạnh. Khi mà mình trao đổi chất tốt ấy, mình đốt ra nhiều, mình tập khỏe, xong rồi mình ăn nhiều, cơ thể của mình nó nạp vào, đốt ra như một cái guồng quay thật là lớn thì chúng ta mới khỏe mạnh, và đó mới là một cái chế độ mà chúng ta nên theo cả đời. Vậy nên Hana vẫn đang tiếp tục đi thử nghiệm thật nhiều chế độ ăn mới để nắm được những cái ưu điểm, khuyết điểm và nạp thêm kiến thức về dinh dưỡng cho bản thân mình. Bởi vì mọi thứ nó sẽ chỉ là lý thuyết mà thôi, cho đến khi mà mình áp dụng vào bản thân mình. Và tất cả những cái Hana chia sẻ mọi người sẽ là từ kinh nghiệm thực tế của Hana luôn. Và một bộ phim rất là truyền cảm hứng về plant-based đó là The Game Changer ở trên Netflix. Mọi người có thể xem ở đây hoặc là search ở trên Google để xem. Nó đã truyền cảm hứng cho Hana rất nhiều. Hôm nay là ngày thứ 2 Hana ăn plant-based, đắt hơn so với ăn bình thường nhiều luôn á. À quên, Hana có một cái lưu ý như thế này. Đấy là sau khi nghiên cứu rất là nhiều những cái bài báo cũng như là sách về plant-based ở nước ngoài thì Hana thấy ở Việt Nam có rất nhiều người ăn chay nhưng mà không được khoa học. Ăn chay thật ra là các bạn phải tính macro cho mình. Sử dụng app MyFitnessPal mình sẽ để ở đây, hoặc là app The Lifesum. Sau đó các bạn phải có một cái cân tiểu ly, cân cái đồ ăn mà các bạn ăn, rồi ăn gì, nấu gì thì các bạn phải nhập vào trong cái app đấy để tính xem là ngày hôm đấy các bạn ăn được bao nhiêu protein, bao nhiêu fat và bao nhiêu carbon hydrate. Tại vì thông thường những người ăn chay ấy, mọi người toàn bị ăn thiếu protein thôi, và ăn chay mà ăn toàn carb như thế thì nó cũng không tốt. Còn tỷ lệ phần trăm ba chất như thế nào thì nó sẽ phụ thuộc vào mục đích của mọi người. Và theo cái quyển sách 22 ngày cách mạng thay đổi cơ thể ấy, Hana để đây nhá, Hana đọc quyển đấy là một trong những quyển khoa học nhất về plant-based. Phải ăn khoa học chứ không phải ăn kiểu thấy người ta ăn là ăn theo, xong rồi không biết là mình ăn như thế để làm gì mọi người nhá. Hana cũng xin phép để 2 cái bài báo về người thực dưỡng bị tử vong ở đây để cho mọi người lưu ý là ăn thì phải có hiểu biết, có kiến thức xem là mình ăn gì, chứ không được bắt chước một cách lung tung vô tội vạ nhá. Còn tỷ lệ phần trăm ba chất mà Hana đang lập kế hoạch cho mình đấy là 40% carb, 30% protein và 30% là fat. Thật ra trong cái quyển sách 22 ngày cách mạng này, người ta bảo là có thể ăn đến 80% carb, 15% protein và 5% là fat. Nhưng mà Hana vẫn muốn ăn nhiều protein để nó có thể tăng cơ ấy, tại vì Hana tập rất là nhiều và cũng muốn mông to hơn nữa. Đây là tất cả những cái nguyên liệu mà mình đã chuẩn bị để sẵn ở trong tủ lạnh. Cứ bữa nào mà mình nấu ấy thì mình sẽ lấy đồ đấy ra tùy hứng. Cái này là rau mầm súp lơ. Cà chua thì mình chỉ thích ăn đúng một loại cà chua tròn tròn, nó là kiểu cà chua trái cây ấy, ăn nó rất là ngọt. Đây là các thể loại bí ngòi này, ở dưới có string bean, đậu Nhật đấy, cà rốt này, bắp cải tím, các loại nấm, đậu phụ và hạt là 3 thứ mà có nhiều protein nhất, nên là trong bữa nào thì hầu như mình cũng phải có cái đó. Nấm đông cô nhá, mình mới mua được cái thớt này ấy, dùng thích cực mọi người ạ. Khoảng 500.000 mình có thể gập lại được như thế này. Ở đây nó sần nên là nó sẽ không bao giờ để lại cái vết cắt. Nó rất là sạch nữa, mình nghĩ thớt nhựa này rất là bền. Đồ bếp thì chúng ta nên mua đồ đắt tiền, dùng được rất là lâu. Và chỗ này là 190g, mỗi người 95g, có mỗi 3,4g protein và 3,4g carb hơn này. Chính vì thế để cho đủ protein thì mình sẽ ăn thêm đậu nhá. Một slice là 4g protein. Đây là gạo khoai lang. Đây là lần đầu tiên mà mình dùng thử. Một gói sweet potato rice này thì sẽ có 65,2 calo, 15g carb thôi. Nhưng mà những cái còn lại thì rất là nhiều carb, như kiểu 36g carb này. Khoai tây là 17,4g carb cũng giống như thế. Và pasta là 23,8g carb. Mình còn mua được cả gói này nữa. Cái này là gạo súp lơ.
Đây rồi, serving size của nó là 150g. Gói này là 2 cái, tức là gói này là 300g. Đây, cái thành phần này là của 100g. Vậy thì hôm nay mình sẽ ăn 150g đúng không các bạn? Ăn một serving mà, thì mình sẽ ghi là 1.5. 50g cà chua này, 21g bắp cải, 10g rau mầm, 50. Mình đang dùng con chảo Elmix này mọi người. Elmix là nhà tài trợ cho video này đấy, và là một thương hiệu gia dụng mà mình đã dùng từ năm ngoái rồi. Mình rất thích chảo với cả nồi của Elmix luôn. Đẹp không? Sáng bóng, siêu dày, siêu nặng, siêu đẹp. Nhìn cái mặt chảo ở trong này mọi người cũng có thể thấy cái độ láng của nó. Cái cán chảo nó không nóng nên là mọi người cũng không sợ bị bỏng đâu nhá. Đặc biệt là cái chảo này nó cũng rất là tiết kiệm thời gian khi nấu, bởi vì nó nóng nhanh và cái nhiệt nó tản cũng đều, nên là mọi người không sợ bị cháy đồ ăn đâu. Chống dính thì rất là tốt và độ bền thì cực kỳ cao. Nặng như thế này cơ mà. Nấm thì phải để lâu một chút các bạn ạ, tầm 10 phút. Trong lúc đó thì mình sẽ làm sốt bơ thực vật và bột hành tây, bột tỏi, rosemary. Đổ sốt vào. Mọi người ơi, cái sốt này thơm cực. Nó thơm mùi bơ, thơm mùi thảo mộc, thơm cái mùi lá đinh hương. Nó vừa mặn vừa thơm ấy. Những cái công thức này mình đều học ở trên YouTube hết. Có rất là nhiều công thức ngon. Chảo này có một cái đặc biệt là nó nóng rất là nhanh và cái nhiệt nó tỏa đều ấy. Mình bỏ nấm vào mà nó không hề bị cháy nấm đâu. Mình cho ít dầu lắm luôn. Nhìn cái mặt chống dính này nó rất là bền. Chắc dùng cả chục năm nó cũng không hỏng đâu. Tiếp theo sẽ đến món này. Ngon quá nè. Thơm mùi khoai lang. Cái chảo này Đào thích, nó không bị bắn ra ngoài, rất là chắc đấy, đẩy thì nó cũng không bị xê dịch luôn mọi người. Hành này, chút tỏi này, tiêu này, muối hồng Himalaya, và nó cũng đắt nữa. Mình nghĩ là mua ăn thử thôi, chứ thật ra cái này mình hoàn toàn có thể mua khoai lang về rồi tự mình. Bây giờ thì cắt hơi bị đỉnh. Mình sẽ nấu sẵn đậu cho tối nay. Tại vì cái đậu chickpea này này nó phải nấu trước đâu đó 3-4 tiếng đến 6 đến 8 tiếng. Chắc khoảng tầm 100g. Vào trong An Nam thì mình tìm được cái loại này là loại rẻ nhất, 500g mà có 63.000 thôi. Trong khi có những cái loại nhá, họ bán 250g mà tận 430.000. Cái giá trị dinh dưỡng nó vẫn y hệt như vậy thôi, nhưng mà cái này là tiếng Việt, còn cái kia nó là tiếng Anh, nó là nhập khẩu thì nó đắt hơn rất nhiều lần. Đây, mình sẽ nấu bằng nồi cơm điện. Đây là lần đầu mình nấu cái này. Cho đại đi, từng này chắc là được ấy. Chế độ Gabarai nấu 4 tiếng này. Xin mời mọi người nha. Không thể tin được là ăn chay mà lại ngon hơn ăn thịt rất nhiều. Ăn xong được một ngày thì mình cũng cảm thấy cơ thể mình khỏe hơn, nhiều năng lượng hơn. Một bữa chay có 55% là carb, 22% là protein, còn lại là fat. Mình thấy mình quá đỉnh. Bữa chiều hôm nay mình sẽ làm một chút snack khoai tây. Cho vào nồi đun lên thôi. Nồi này cũng là nồi của Elmix, là một trong những cái nồi mình rất là thích. Cái nước khoai tây này mình nghĩ là mình sẽ giữ lại để tối nay mình hầm đậu. Cho thêm muối này, thêm một chút sữa đậu nành, so good, soi, không ăn chế phẩm từ sữa đâu. Cho bơ vào lò vi sóng làm tan chảy ra. Bây giờ cho bơ vào. Cho thêm một ít lá basil. Mọi người hãy nói là cũng được đi. Khoai tây có rất nhiều vitamin C và là một trong những món cực kỳ ngon, mình rất thích. Đã sẵn sàng để chế biến. Dầu ô liu này. Đây là công thức mà mình nghĩ ra mọi người, không có gì đặc biệt đâu. Bột cà ri ướp này nè. Cái vị cà ri này nó khá là thơm. Chắc là cho chút lá này đi ha. Cho hạt tiêu nữa. Đống rau củ mà mình đã làm sẵn này. Nó thơm mùi cà ri rồi mọi người ạ. Thơm cực kỳ luôn. Anh ơi, lần đầu em nấu cà ri có vẻ thành công, thơm cực. Còn từng này nước khoai này đổ hết vào luôn. Đây là cái nước khoai tây nên là nó mới thơm như vậy á. Nó thơm kinh khủng luôn. Cho đậu vào. Được rồi mọi người ạ. Đảo một lúc đều tay, lửa nhỏ cho đến khi nào mà nó hơi đặc và sệt sệt lại. Thế là ok. Rồi, xin mời mọi người nhá. Ngon cực. Đối với mình như này là rất vừa vặn.
Nó có hơi cay một chút tại vì là mình không biết ăn cay ấy. Vị của bí ngòi khá là hợp với cả vị cà ri ấy mọi người. Cả do mình dùng cái nước luộc khoai tây ấy, nó đặc và nó sệt lại, nó hơi có vị bột khoai tây nữa. Video này được tài trợ bởi Elmix và Hana rất là cảm ơn Elmix vì đã đem tới những cái sản phẩm chất lượng như này cho người dùng ở Việt Nam. Dì nhà mình ở Séc ấy cũng dùng bộ Elmix này xong cũng kể là Elmix ở bên châu Âu thì rất là thông dụng luôn. Cuối tuần này mình sẽ đi ăn tân gia nhà bạn mình thì mình nghĩ là sẽ mua cả một cái bộ nồi giống như thế này luôn. Giá cả cũng vừa phải, chất lượng mà tân gia thì nhà ai cần nồi mà đúng không? Thứ nhất là nồi, thứ hai là chăn ga gối đệm. Mọi người có thể mua online ở đây hoặc là ra showroom chọn thì sẽ có nhiều loại và sờ được nhiều mẫu mã hơn đấy. Cuối ngày trước khi ngủ thì mình sẽ uống thêm bột protein nữa mọi người ạ. Nó không phải whey đâu nhá. Whey là những cái bột protein mà từ sữa bò. Còn cái này nó là bột protein từ thực vật của Organic Protein. Nói chung lên trên Google search sẽ giúp bổ sung protein cho những người ăn chế độ plant-based giống như Hana. Và Hana còn không thích bị thiếu protein bởi vì như thế mình sẽ bị mất cơ bắp. Và mất cơ bắp thì tập mông sẽ không to được. Nên nói chung là bằng mọi giá là mình phải uống đủ protein. Thì trước khi ngủ mình sẽ uống 2 muỗng này. Cái này có vị sô-cô-la với cả vani á. Khi mà pha này mọi người sẽ thấy là nó không tan hết như là bột whey đâu, mà nó sẽ hơi bột bột một tí. Thì đấy là cái đặc điểm cái dòng protein từ thực vật như vậy. Và đó là tất cả những gì mình ăn trong ngày hôm nay. Hy vọng là video này sẽ có ích cho thật nhiều chị em. Hana rất thích làm video về đồ ăn ấy. Ngày Hana càng thích thực phẩm và thích nấu nướng hơn. Mình thì không phải đầu bếp gì cả mà mình chỉ thích nghiên cứu về dinh dưỡng thôi. Thì nếu mọi người thích những video như này thì mọi người đừng quên bấm like và subscribe, cộng với nhấn nút quả chuông để nhận thông báo khi Hana up video mới hàng tuần. Và nếu mọi người thích Hana làm video gì tiếp theo thì mọi người hãy comment ở dưới này. Hẹn gặp lại mọi người sau. Bye!